Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay shop mình sẽ tiếp tục cái phần khui loa. Thì ở bên hôm nay mình sẽ có chiếc loa là JBL Bull 3, thì mọi người cũng biết cái mẫu loa này rồi. Thì bây giờ mình sẽ mở coi xem bên trong nó như thế nào, đèn led, coi pin, coi củ loa, coi là cái mặt cái men như thế nào. Đầu tiên là mọi người tháo cái phần này trước ra nha. Đó, chúng ta vặn là sẽ ra được viên dàn ốc như này. Giờ mình sẽ tháo viên dàn ốc ra. Thì cái mẫu loa này có tiêu chuẩn chống nước là APX 7, và cái mẫu mới của nó vừa mới ra mắt luôn, thì các bạn có thể search trên mạng thấy là JBL Bull 4. JBL Bull 4 thì cũng thấy nhiều người rất là thích, tại vì thiết kế đó từ trên xuống dưới là đều bằng mica hết, full đèn luôn các bạn. Nhưng mà xài như vậy thì cũng rất là khó, chúng ta phải giữ gìn kỹ. Nói chung đẹp thì đẹp thiệt á, nhưng sau thời gian sẽ bị chày xước rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ tháo cái này ra nha. Tiếp theo mọi người tháo phần phía dưới cái đế ra. Ở trong đây thì các bạn có thấy là chúng ta sẽ có 3 củ loa. Đó. Công suất là tổng là 20W. Rồi tiếp tục mình sẽ tháo những cái phần dưới đây. Giờ sẽ vuốt này lên nha các bạn. Chưa. Tháo cái phần nắp này lên nha. Đó. Rồi, dưới đây chúng ta sẽ có một dàn ốc nữa, thì chúng ta sẽ tháo tiếp. Rồi sau đó mình sẽ vuốt cái này lên nha các bạn. Thì khi mà vuốt lên các bạn nhớ cẩn thận cái cọng dây Bluetooth trên cái phần men nha. Ok. Mình đã tháo cái lòng ra. Thì đây là mica. Cái miếng này là miếng phản sáng thôi, phản sáng ra. Đó. Còn đây là nguyên một dàn led của nó, thì đèn led này là theo mình nghĩ là thông số là sẽ là 5V. Nên cái này hư thì mọi người có thể thay được, không sao hết. Rồi bây giờ mình sẽ tháo tiếp tục ra nha các bạn. Để mình nghiên cứu thôi. Mình sẽ tháo hết dàn ốc này ra. Dạ chú qua quận 3 đúng không? Đúng rồi. Chỗ nào quận 3 đúng? Mình phải cắt dây rút lên nha các bạn. Tiếng Minh chứ không phải tiếng Huy, tiếng Minh. Để chị Mai kiếm nha, chị Mai bóc lên cho. Rồi tiếp tục mình sẽ tháo ra. Mình sẽ tắt này. Ok, đây là toàn bộ ở phía dưới nha các bạn. Đó. Men nó nằm trên đây luôn, men nó nằm trên thân này. Ở dưới này sẽ là 3 củ loa, và đây là cái phần khiển sạc. Okay. Mình tháo ra, và đây là phần của nó. Bây giờ mình sẽ coi viên pin của nó như thế nào nha các bạn. Viên pin thì nằm ở đây. Mình sẽ tháo này ra.
cái nắp của nó nha các bạn. Đây, wow, cục pin của nó rất là to, nó thật sự luôn, to lắm các bạn. Mà pin này cũng 6.000 mà ta. Đây là cái pin của nó. Sau khi sử dụng được mấy tháng thì sẽ nó phồng như thế này các bạn. Bây giờ mình sẽ thử tháo nó luôn nha. Mình sẽ lấy cục pin ra cho mọi người xem. Thì đây là cái cục pin của con JBL Bull 3 với thông số là 3,7V và 6.000 mAh, gần như là tương tự với con JBL chặt 3 hoặc là chặt 2 cộng nha các bạn. Nhưng mà có điều đặc biệt là trên đây á, nó sẽ có một cái này theo mình nghĩ là cái cảm biến nhiệt nóng quá thì nó sẽ tự ngắt cái viên pin này, theo mình nghĩ là như vậy nha. Nó có cảm biến nhiệt trên này. Rồi tiếp theo là phần bên trong loa thì cũng không có gì hết. Thì cái củ loa này nó ghi thông số là không có ghi các bạn ơi, chỉ ghi mã số thôi, và nó không có ghi bao nhiêu am hết, bao nhiêu công suất là bao nhiêu hết. Nhưng mà theo mình biết thì công suất của cái loa này tầm 20W. Đây là cái phần những chi tiết của cái JBL Bull 3, và đây là cái phần đèn led của nó, và đây là cái main nha các bạn. Bây giờ mình sẽ rút cái main ra cho các bạn xem nha. Main là màu trắng. Okay. Đây là cái main của con JBL Bull 3. Thì theo mình nghĩ á, thì con Bull 3 này thiết kế đây chip âm thanh AKM, và đây là cái bo Bluetooth đây cũng khá là gọn. Đây JBL Bull 3 main rất là gọn nha các bạn, rất là gọn luôn. Thì mình không có rành về mặt kỹ thuật, mình cũng không rõ lắm đó, thì mở ra cho mọi người xem thôi. Rất là gọn và đẹp. Main thiết kế chắc chắn đây là bo Bluetooth, và đây có thể là chip xử lý đèn led gì đó. Đây là cái chip âm thanh AKM. Đây là phần main của nó, và đây là tất cả những gì có trong cái JBL Bull 3. Thì cảm ơn mọi người đã xem. Có gì đóng góp ý kiến thì mình sẽ khui nhiều cái thiết bị khác nữa để cho mọi người xem nha.